Công Giáp vui mừng hớn hở, phát hiện ra vùng đất mới, thích hợp cho việc trồng thử nghiệm cây lúa, tại trang trại 4 bản làng, châu Phi. Chào các bạn, trong một diễn biến mới nhất gần đây, Công Giáp đã chia sẻ niềm vui sướng không giấu nổi khi anh đã phát hiện ra một vùng đất mới, tại trang trại 4 bản làng Angola, nơi được đánh giá là cực kỳ thích hợp cho việc trồng thử nghiệm cây lúa nước của Việt Nam. Thưa các bạn, nối tiếp sự thành công bước đầu cây lúa của Linh Philip ở trang trại Việt Phi Farm. Những cố gắng của Linh Philip đã tạo động lực rất lớn, cũng như là niềm tin sự khích lệ, không chỉ với các anh em trong team châu Phi, mà còn là niềm động viên rất lớn đối với tất cả bà con dân bản ở đây. Đất nước Angola nói riêng và châu Phi nói chung, đa số chưa trồng được cây lúa nước. Vì một số điều kiện khách quan như khí hậu, đất đai, nguồn nước, và đặc biệt là người dân còn rất lạc hậu, thiếu kiến thức nông nghiệp. Họ chủ yếu trồng những loại cây chịu hạn truyền thống như ngô, khoai, sắn và một số loại rau khác nhưng rất hạn chế, canh tác nông nghiệp của họ còn rất thô sơ. Thủ công, năng suất cây trồng rất kém. Do đó, họ đều phải nhập khẩu trực tiếp rất nhiều lúa gạo của các nước châu Á như Ấn Độ, Trung Quốc, Việt Nam, Thái Lan v.v. Vì vậy, giá lúa gạo ở châu Phi rất đắt đỏ, chỉ những người giàu Angola hay những người nước ngoài như Việt Nam, Trung Quốc và một số nước Tây Á mới có điều kiện để ăn. Còn những người dân thuộc tầng lớp nghèo thì xem lúa gạo như là một món ăn xa xỉ. Quanh năm họ chỉ ăn bột ngô và bột sắn nấu lên, hay làm thành bánh để ăn. Người dân ở những bản làng Angola này, đa số đều chưa hề biết đến cây lúa hình dạng như thế nào, đến cả những lãnh đạo huyện, họ cũng thừa nhận chưa từng thấy cây lúa bao giờ. Bởi vậy, khi mô hình trồng lúa của Linh Philip thành công, đã thu hút rất nhiều lãnh đạo đến thăm và chiêm ngưỡng. Họ háo hức mong chờ, đồng thời khuyến khích Linh Philip. Nếu có điều kiện hãy nhân rộng thêm mô hình lúa nước ra nhiều bản làng hơn, để người dân bản được học cách trồng lúa và kỹ thuật chăm sóc lúa của người Việt Nam. Đặc biệt ở Huambo, mô hình lúa của Linh Philip coi như là tiên phong, khởi đầu cho cây lúa ở đây. Tiếng lành đồn xa, bác trưởng bản Chilembo và một số người dân đã tìm đến trang trại, mong Linh Philip hỗ trợ và dạy họ cách trồng lúa trong chính bản Chilembo. Linh Philip cảm thấy rất vui khi bác trưởng bản đưa ra lời đề nghị này, anh hứa sẽ hỗ trợ người dân hết mình, cả về kỹ thuật lẫn vật tư, giống, phân bón. Có một điều rất tiếc nuối, Công Giáp vì bận bịu nhiều việc nên chưa thể dẫn người dân ở 4 bản đến trang trại Linh Philip tham quan được. Do đó, khi Công Giáp thông báo với bác trưởng bản và người dân 4 bản làng sẽ trồng thử nghiệm cây lúa ở đây, lúc ấy, bác trưởng bản cùng tất cả người dân hết sức ngạc nhiên, họ dường như không tin vào tai mình được. Vì vậy, bác trưởng bản có hỏi lại với Công Giáp, trồng lúa à cháu, bản mình sẽ trồng lúa thật à? Lúc này, Công Giáp vui vẻ trả lời rằng, một người anh em người Việt của cháu ở Huambo đã có thể trồng thành công cây lúa rồi bác ạ, năng suất lúa ở vụ mùa mưa rất cao. Đất ở trang trại anh ấy là đất đồi, mà đã trồng thử nghiệm và thành công, thì cháu nghĩ, với vùng đất trũng, ngập nước này, chắc chắn sẽ được thôi ạ. Công Giáp khẳng định và giải thích với bác trưởng bản như vậy để bác hiểu thêm. Mọi người nghe Công Giáp chia sẻ như vậy, họ mừng lắm. Vì theo lời của những người dân bản tâm sự rằng, từ lúc sinh ra đến giờ, họ chưa từng nhìn thấy cây lúa hình dạng như thế nào, họ chỉ biết được hạt gạo từ những anh em trong team châu Phi, mỗi khi team làm từ thiện phát gạo mà thôi. Công Giáp khi phát hiện ra vùng đất này, thực sự rất may mắn, vì đây được cho là vùng đất rất thích hợp với cây lúa nước, lòng đất trũng thấp, đất thịt có nhiều mùn, nước thì hiện giờ luôn có xâm xấp mặt ruộng. Có một điều khó khăn ở đây. Vì đất bỏ hoang lâu ngày, ngập nước, do đó, cỏ dại mọc dày và cao như một tấm thảm, rễ cỏ ăn sâu xuống lòng đất chằng chịt. Vì vậy, muốn cải tạo vùng này thành một đám ruộng hoàn chỉnh, phải mất rất nhiều thời gian và công sức. Nếu trong khâu làm đất này, không làm đất kỹ, sạch cỏ, thì khi cấy lúa, cỏ sẽ mọc rất nhanh, cạnh tranh dinh dưỡng với cây lúa. Do đó, lúa sẽ kém phát triển, mất không gian để quang hợp cho tán lá, dẫn đến cây lúa còi cọc, năng suất kém. Nhiều khán giả rất vui mừng khi Công Giáp đã phát hiện ra vùng đất mới thích hợp cho việc trồng lúa nước ở trang trại 4 bản làng châu Phi. Nhưng họ cũng bày tỏ rất nhiều lo lắng, khi đất ở đây quá nhiều cỏ dại, trồng thử nghiệm vào mùa khô quả là một thử thách và khó khăn rất lớn với Công Giáp, cũng như người dân ở đây. Mùa khô ở châu Phi vô cùng khắc nghiệt, ban ngày nhiệt độ có thể lên đến 36, 37 độ C, còn ban đêm hạ xuống 8 đến 10 độ C. Với sự chênh lệch nhiệt độ lớn như vậy, sẽ làm ảnh hưởng rất lớn đến quá trình sinh trưởng và phát triển của cây lúa. Chưa kể, vào mùa khô người dân không trồng trọt, thì tất cả các loại sâu bệnh hay chim chuột côn trùng kéo đến phá hại, đó cũng là vấn đề rất nan giải. Theo như Công Giáp tâm sự rằng, mình vẫn biết trồng thử nghiệm cây lúa ở mùa khô này là điều vô cùng khó khăn vất vả, nhưng muốn có thành công thì trước tiên mình phải thử nghiệm trước, nếu đạt được kết quả thì cũng rất mừng, còn thất bại thì cũng không sao cả, thất bại là mẹ của thành công, mình sẽ lấy đó làm động lực cũng như kinh nghiệm cho lần sau.
Mọi người có chỉ anh những mẹo nhỏ để trị tận gốc đám cỏ dại đó mà tốn ít công sức. Đồng thời, cũng tạo ra nguồn phân xanh hoai mục, giúp cải tạo đất hơn. Khán giả chia sẻ, trước tiên, cháu nên cho đắp bờ be ruộng, sau đó cho cày cuốc lật úp hết cỏ xuống, rồi bỏ vôi vào ngâm trong khoảng 2 tuần cho cỏ chết hết. Sau đó, xả nước ra phơi ruộng 1 tuần, để đất được khô và cỏ cũng triệt tiêu, rồi cày bừa thật nhuyễn, cho nước vào làm đất sụp bùn. Tiến hành lên luống để chuẩn bị cấy lúa. Ban đầu thì sẽ khó khăn vất vả, tốn nhiều thời gian công sức đấy, nhưng sau vài vụ, khi đã định hình hoàn thiện rồi, thì làm lúa cũng rất nhàn, cứ theo mô típ, lộ trình ấy mà làm thôi. Khán giả cũng lưu ý thêm với Công Giáp rằng, nên canh thời gian làm đất và gieo mạ sao cho hợp lý, tránh để tình trạng mà đủ tuổi cấy mà đất chưa làm kịp, hoặc ruộng đợi mạ là đất đã cày bừa, chuẩn bị sẵn sàng mà mạ lại còn non. Ruộng đợi mạ không đáng lo ngại, nhưng mạ đợi ruộng dễ dẫn đến mất mùa vì mạ quá tuổi cấy. Thế nên, dân gian có câu ruộng chờ mạ, ruộng kỹ càng tốt, mạ chờ ruộng, mạ muộn chẳng được hạt nào, nghĩa là ruộng chờ mạ thì đất càng có thời gian nấu kỹ, nhưng mạ chờ ruộng thì muộn tuổi, quá lứa, thành mạ già, cấy không cho thu hoạch. Nếu cấy muộn, khi mạ đã quá già, cây lúa vừa bén rễ hồi xanh, đã chuyển hóa đến giai đoạn tạo đốt sinh trưởng, phát dục. Do thời gian sống trên ruộng tạm quá dài, cây mạ thiếu ánh sáng, dinh dưỡng, nên chóng già, trổ sớm, lúa trổ bông nhưng không thể kết hạt. Vì vậy theo kinh nghiệm người nông dân xưa, cây mạ sau khi gieo khoảng 15 đến 18 ngày là có thể nhổ đem cấy rất đẹp. Đối với việc trồng lúa nước, thì luôn luôn nhớ đến một câu, coi như kim chỉ nam của nhà nông, đó là nhất nước, nhì phân, tam cần, tứ giống. Đây là kinh nghiệm mà ông cha ta từ ngàn xưa đã đúc rút được trong quá trình trồng cây lúa và truyền lại đến hôm nay. Ở đây, mặc dù là vùng đất trũng ngập nước, nhưng Công Giáp cũng nên có phương án phù hợp để tích trữ nước, cũng như xây dựng hệ thống kênh mương hoàn chỉnh để thoát nước cho hợp lý. Việc cải tạo đất cũng nên bón lót thêm một lượng phân chuồng và phân đạm hợp lý. Ngoài ra, cần phải có những buổi tập huấn, động viên người dân kiên trì nỗ lực và đoàn kết trong bước đầu trồng thử nghiệm này. Còn về giống thì mình nghĩ giống Khang Dân này bước đầu đã thành công rồi, nên có thể nói, giống này thích nghi tốt với môi trường và khí hậu ở đây. Khán giả cũng khuyên Công Giáp nên trồng thử nghiệm cho vài mảnh ruộng nhỏ, làm từ từ, không nóng vội, tuy chậm mà chắc. Chỉ cần sau vài vụ mùa, người dân đã quen dần với cách canh tác, cũng như kỹ thuật chăm sóc lúa, lúc đó, hãy làm theo kiểu cuốn chiếu, lan rộng dần thêm ra. Từ đó, người dân không chỉ đủ lúa gạo để ăn, mà còn xuất bán với giá cao, mang lại nguồn thu lợi rất lớn. Hiện nay, Ấn Độ, một nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới, đã siết chặt việc xuất khẩu gạo ra nước ngoài, do đó làm giá lúa gạo tăng lên một cách chóng mặt, gây khó khăn cho những nước phải nhập khẩu gạo như Angola, cũng như nhiều nước ở châu Phi. Vì vậy, anh em team châu Phi đang tìm cách mở rộng thử nghiệm mô hình trồng lúa ở châu Phi, đây như là một tín hiệu vui, một chiếc phao cứu đói cho nhiều người ở châu Phi. Những nỗ lực của Công Giáp, cũng như anh em trong team châu Phi, không chỉ dừng lại ở việc hướng dẫn người dân cách trồng lúa nước. Anh còn muốn tạo ra một sự thay đổi lớn hơn, là giúp người dân châu Phi có thể tự cung cấp lương thực cho mình, giảm bớt sự phụ thuộc vào nhập khẩu. Cuối cùng, là cải thiện đời sống kinh tế xã hội địa phương. Đây là một mục tiêu lớn, nhưng với sự hỗ trợ giúp đỡ đồng lòng của cộng đồng khán giả khắp nơi, cũng như tranh thủ sự giúp đỡ của chính quyền tỉnh huyện, là chìa khóa giúp anh, cũng như các thành viên trong team châu Phi, thêm động lực và quyết tâm hơn, giúp đỡ dân bản có được cái ăn, xóa đói giảm nghèo. Việc mở rộng mô hình trồng lúa được coi như là bước ngoặt lịch sử lớn, là cuộc cách mạng về lương thực, giúp người dân cũng như chính quyền ở đây được tiếp cận dễ dàng với lúa gạo hơn, hoàn thành công cuộc xóa đói giảm nghèo cho người dân châu Phi. Dẫu biết rằng, việc trồng lúa nước thử nghiệm ở đây, tương lai sắp tới sẽ gặp nhiều khó khăn và gian khổ. Nhưng mình tin rằng, với bản lĩnh, sự nhiệt huyết của anh em team châu Phi, đặc biệt, bên cạnh luôn có sự đồng hành, giúp đỡ của khán giả, thì cây lúa Việt, một lần nữa, sẽ vang danh trên lục địa đen này. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video, nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn nhiều, chào tạm biệt và hẹn gặp lại.